Chị ơi, cái dây củ của nhà chị ở đây có củ không, cho em vào, em mang đi chợ bán được không? Tôi không biết, chị đi xem có củ không đã. Nếu có củ chị bán cho em một ít để em mang đi chợ bán. Gốc ở đấy À, đây có một khóm này em này. Đấy. Em xem có gì. Dạ. em xem có củ không? Chị đây. Không, cắt răng rồi. Chỗ này có một gốc nữa này. Cũng nhiều chị nhỉ? Mình đất cát chị ạ. Chỗ này toàn cát thôi, cái sỏi. Vâng. Xem củ có to không? Có củ không đây? Củ cũng nhỏ. Ô, củ nhỏ. Cái gốc kia nó có to không? Củ này nhỏ. Ô, nhỏ thế. Bên trong này còn không chị? Kia có một khóm, kia có một khóm. Để em Cứ xem đào có lên một. xem có ấy. Dạ. Đây chỗ kia có hai ba khóm kìa, cô đi. Đây, đây. Cái này mấy gốc chị nhỉ? 2 hay 3 gốc ấy. Đây, nẻ này. Gốc đây. 3 gốc đây. Đấy kia có một gốc. Đấy thì em cứ đào đi nhá. Chị về chị đi ăn cưới nhá. Chị đi ăn cưới luôn ạ? Ừ. Thế tí nữa em đào xong thì tiền em đưa cho ai hả chị? Nhà chị thì chắc không có ai ở nhà đâu. Nếu mà không thì em đưa cho chị 50.000 được. Chị lấy 50.000. Vâng. Thế em Xong gửi... em đào xong thì em cất cái này đi cho chị nhá. Dạ vâng ạ. Em bỏ vào trong chỗ hè kia nhá. Rồi. Đây em gửi chị. Vâng. Thì em gửi đây đào nhá. Dạ vâng ạ. Chị đi ăn cưới. Vâng.
Cho em gửi cái hộp Ừ, đấy mất. em cứ để đấy cho chị. Em để đây nhá. Dựng lấy đi. Em dựng lấy. Em đi về luôn này. Em chào chị. Biết.
Ngon thế. Rồi làm một quỳ đấy bán buổi chiều à? 5.200 có. Đâu? Bánh gì đấy? Bánh củ tím ạ. À, bánh củ tím. Không. Mai nữa nó bảo. Đang một cái. Thế nhỉ? Bánh này là bánh gì? Củ tím. Củ tím à? Vâng ạ. Đặc sản của miền Tây Bắc đây đúng không? Vay 80.000 mua vào đấy trong mai giá. Đây giá. Vâng. Cho có 4 cái. 8 lại tiền luôn đi nhá. Thì ngày mai cứ ra đây nhá. Vâng ạ. Chia ra một cái xe nữa. Không.
Trên kia còn xe gì nữa? Mình ở đâu vậy? Rồi, ok. Tàng ở đây ạ. Chị không có tiền này không? Anh không đủ chờ em nhé. Chị ơi, em đủ tiền kìa. Em cảm ơn chị. Đây. Vâng ạ. Em ăn bánh à? Vâng, em mua bánh ạ. Bánh bao tiền cái đấy? 5.000 hai cái. Lấy cho em một cái.
anh gửi tiền nhé. Em cảm ơn. Rồi anh xin, thế về đấy. Vâng, em cảm ơn. Cô ơi, bao nhiêu tiền? 5.000 được 2 tháng cháu ạ. Giúp con được không? Tán cái của cháu đây. Cháu chỉ con cầm vào đây cho thầy luôn. Cô cháu thừa tiền rồi. Rồi, cô cháu. Rồi, tiền thừa của con cầm về nhá. Cháu lấy bao nhiêu cái? Cháu cái này mới 2 cái. Được rồi, cô cảm ơn nhé. Em về đâu? Chào bác. Yêu à? Vâng ạ. Bác đang quét sân ạ. Hôm nay cháu mua được ít củ tím, thế nào cháu làm được một ít đó, cháu mang biếu bác với anh Sáng ạ. Ôi, cháu đi chợ bán rồi đấy, còn mang tiền cho bác. Vâng, cháu mang. Thế bác cảm ơn nhá. Dạ, nó không có gì đâu ạ. Thế cháu đi vào nhà ông Hương đã. Dạ vâng, anh Sáng đi làm rồi bác. Ừ, con trai bác đi làm rồi. Hôm nay chắc thấy bà đi lên công trường như sao ạ. Bánh này cháu vừa mới làm xong, vẫn còn nóng. Con ăn luôn cho anh ăn rồi. Thế đi con cháu đi vào đây ông Hương đã. Cháu ngồi đây. Dạ vâng ạ. Hôm nay chúng ta lấy ít củ tím ngon lắm bác ạ. Em nó ăn như ăn từ cái củ này làm bánh cũng ngon mà nấu canh cũng ngon lắm đấy. Thế cháu cũng ăn luôn đi. Cháu ăn rồi bác ạ. Cháu ăn đi cái.
vừa ăn ở trên nhà rồi ạ. Cháu bán có một tí là hết rồi. Ngon nhỉ? Ba nhỉ? Ngon lắm. Thế cháu ăn cái cho nó vui. Dạ thôi cháu mới ăn rồi ạ. Bác ăn nhỉ? Cái bánh này cháu làm nào mà nhìn tím mà đẹp thế? Cháu sôi củ tím lên xong rồi cháu cho vào trộn với bột nếp bác ạ. Thế ạ? Bác ăn nó thấy ngon không? Ngon lắm. Ăn mềm mềm dẻo ngon. Củ nó cũng bở bác ạ. Yêu à? Xuống à? Anh ngồi đây. Củ tiêu đi chợ bán bánh về con ạ. À, dạ. Con ăn đi. Làm bánh ngon thế. Anh ăn ngon lắm đấy ạ. Con ăn đi. Đấy, em ăn một cái. Anh ăn đi. Anh ăn đi. Anh ăn xem mình xem là có ngon không. Ăn nhiều. Ôi mẹ. Ngon đấy bạn. Em vừa thì dám. Anh vừa đi công trường về. Từ sau đầu tiên thì khó tay ra. Em đi thu hoạch cái củ này có gần nhà không? Cũng gần thôi ạ. Bên em làm được nhiều bánh. Em làm vẫn chưa hết củ đâu, vẫn còn anh ạ. Củ này mà nấu canh cũng ngon anh ạ. Nấu canh ngon lắm. Đấy là còn làm được cả bánh nữa. Alo Trang à? Dạ vâng. Có việc gì đấy em? Anh ơi, ở trên khoa mình đang có lâu ngày rồi. Ờ, Nhưng mà chị gọi cho anh đi ra mà thì anh thấy chắc là bận hay sao anh không thấy đi máy đâu anh ạ. Anh lên cho anh chụp em để em xếp hàng kịp giờ cho khách thế ạ. được rồi. Em đợi anh một lát nữa xong anh lên luôn. Bây giờ em cứ ở đó xong làm việc giúp anh nhé. Vâng ạ. Rồi, anh chào em. Thế trên xưởng có việc à con? Trang gọi điện cho con, bảo con phải lên kiểm tra cái lô hàng để cô ấy xuất hàng đấy mẹ. Thế à? Vâng. À mà bây giờ anh cũng đi xưởng gỗ thì cũng gần nhà em, hay là để anh chở em về, chứ em đi bộ về như thế cũng hơi lâu. Nhưng mà anh cần phải giải quyết công việc mà. Anh cứ đi giải quyết công việc đi, em đi. Sao đâu, công việc thì anh giải quyết một lúc xong rồi. Thế bây giờ con với Tử Tiêu cũng đi lên xưởng gỗ đi. Tí nữa là mẹ không có nhà đâu nhá. Mẹ có việc đấy. Thế mình đi có việc gì nữa? Bây giờ con đưa về nhà rồi con.
anh nhé. Mẫu này Sao ai kia mà nhìn dáng người quen thế này? Hình như mình gặp ở đâu rồi. Ở ngoài kia còn một số giấy tờ là xin dạ. Cái đường Ngọc đi thẳng anh là mình là thế để anh em giải quyết công việc rồi anh em chở em đi. Em đi được không? Thế em cứ đi mua đồ xong là cứ ở đấy nhá. Để em cứ làm ở phía sau này ra chó em. Em đi cẩn thận nhé. Được, em đi. Em vừa đi đâu về đấy? Em ở trên xưởng gỗ.
Thế à? Vâng. Sao đây chị? Chị thấy em đi bộ thì chị muốn đưa em về thôi. Thôi không cần đâu chị ạ. Em mua một ít đồ ở gần đây rồi, tí nữa em cũng có xe về rồi. Thế em đi thì chị đưa em đi. Thôi không cần đâu chị ạ. Sao lại em lại ở trên xưởng gỗ vậy? Ở trên đấy anh Sáu có nhiều việc nên em chỉ lên giúp được một ít thôi chị ạ. Thế chị không đi làm gì à? Chị mới được công an thả về ấy, nên là đi xin việc chỗ này. Có xin mà ở xưởng gỗ anh Sáng có tuyển người không? Nhiều việc như vậy. Cái này thì em cũng không biết được đâu. Chị gặp anh Sáng để hỏi đi. Tại vì đây là công ty của anh ấy nên là em không biết được. Xin việc lắm, nên là em quen với anh Sáng như vậy, em nói hộ chị được không? Nhưng mà công ty của anh ấy như thế thì em cũng không biết được đâu. Để tôi xuống đây tôi có việc đúng không? Có việc gì đấy bà? Em hộ chị nhé. Em hỏi anh Sáng nếu mà công ty anh ấy tìm người tuyển người thì chị cứ đến gặp anh ấy để xin vào đấy làm nhé. Thì em sẽ nói với anh ấy về vấn đề của chị thôi, chứ còn em không thể xin cho chị vào đấy được. Đây là sơ trước công việc của kho anh ạ. Cái này là được. Em phần này em nhập thêm của anh. Cái phần này thì em nhập thêm về cho anh được. Cái này nhập tư ra một chút để anh em làm nhé. Vâng, để chiều em bán nhập cung cấp họ mang lên ạ. Thôi, bây giờ đến giờ nghỉ rồi. Em cũng về nghỉ đi nhé. Anh đến trước. Anh có việc anh cứ đi nhé. Được rồi. Để em làm nốt cho em nghỉ ạ. Mà chị nghe nói em với anh Sáng sắp tổ chức đám cưới à? Cái việc đám cưới thì có lẽ chưa có quy định đâu chị ạ. Chị thấy bảo anh Sáng là đi xem đám cưới không? Cái này em cũng không biết được. Mà chị nghe ở đâu đấy? Không, chị nghe mọi người nói thôi em. Cái đấy chắc mọi người chỉ nói chơi thế thôi, không phải đâu chị ạ. Thế chị cứ đi về đi. Em còn đi mua một ít đồ nữa. Em cứ lên đây chị đưa em đi mua. Thôi em mua ở gần đây thôi chị ạ. Thế em làm trên xưởng gỗ không? Anh Sáng đang bận một ít công việc, anh ấy về sau chị ạ. Thế à? Thế thôi chị đi về đây.
Em vừa đứng nói chuyện với ai à? Vâng, em vừa gặp chị Vân anh ạ. Thế Vân có nói gì với em không? Có, chị ý bảo với em là từ hôm về đến giờ chị ý cũng không có xin được việc ở đâu làm. Thì muốn nhờ em nói với anh để có cần người không cho chị ý vào công ty của anh làm. Mà em bảo cái này chị ý lên gặp anh chứ em không biết ở đâu ạ. Thôi mà Vân mới về. Anh bây giờ chưa thể nào nhận Vân vào công ty anh làm việc được. Mà thôi, kệ Vân. Bây giờ anh chở em về đi. Dạ vâng. Nước chảy ở đây.
Mời lên nữa. Cũng từ hôm em về đến giờ thì hôm nay em đến thăm em được. Sao thì giờ em khỏe không? Khỏe mà từ ngày đi thì rồi em cảm thấy gặp mọi người em cũng ngại lắm. Không có gì đâu mà. Cái đấy thì em về rồi sẽ hòa nhập với cộng đồng thôi mà. Sao đâu. Mà em đã cũng được không ạ? Không ạ, đây là của bạn em ạ. Thôi bây giờ thì em cũng mới về thì em cũng không nên giao lưu với những người bạn xấu với em ạ. Mà em cũng cố gắng tìm lấy công việc để mà đi làm. Mà anh nghe Tử Tiêu nói là em nhờ cô ấy để xin vào công ty anh làm à? Vâng ạ. Em hôm vừa rồi em gặp Tử Tiêu em đi xin việc nhưng mà không có chỗ nào chỉ nhận em hết vì em có quá khứ như thế nên là em cũng ngại gặp anh nên là em mới nhờ Tử Tiêu xin cho em vào công ty anh để làm. Còn một cái vấn đề mà em xin vào công ty anh làm việc ấy thì anh nghĩ là em không phù hợp đâu. Bây giờ công ty anh thì cũng đã có thư ký hết rồi và kế toán của anh cũng đã có. Còn đi công trường thì những cái đấy thì cũng không hợp với em. Anh nghĩ là em nên đi tìm công việc khác để em làm. Còn vấn đề mà em với Tử Tiêu ấy, thì em cũng đã có rất nhiều chuyện với cô ấy rồi. Bây giờ anh nghĩ là em cũng đừng nên gặp Tử Tiêu với em ạ, để cho cô ấy có một cuộc sống bình yên. Em biết là em gây ra cho Tử Tiêu nhiều chuyện nhưng mà cái chuyện đấy thì em đã bị trả giá rồi anh ạ. Và bây giờ em gần với Tử Tiêu cũng chỉ là muốn cô ấy tha thứ cho em thôi. Chứ em không có ý gì đâu anh ạ. Anh biết như vậy nhưng mà bây giờ Tử Tiêu cô ấy đã là người yêu của anh rồi và anh muốn anh sẽ là người để bảo vệ cho cô ấy, chứ anh không muốn có một ai đó để làm phiền cuộc sống của cô ấy và làm cô ấy tổn thương em ạ. Em mong là anh cũng đồng ý cho em gặp Tử Tiêu để em sửa sai những lỗi lầm của em. Thôi mà anh nghĩ là em cũng không nên gặp Tử Tiêu lần nào nữa đi, bởi vì em đã làm tổn thương cô ấy quá nhiều rồi. Bây giờ anh không muốn cho em gặp cô ấy nữa. Thôi anh đi về đấy. Mà anh nghĩ là những cái câu mà hôm nay anh nói thì em sẽ hiểu. Anh đi về đấy. Thế không biết. Được rồi, mình phải lên sơ bố để cho ông Kiều triển khai hơn nữa.
Ngoài con tí nào rồi đấy. Cái này là đạt rồi đấy. Có bao nhiêu số? Nhập tiền như nào thì em ghi hết vào khác nhé. Cái này chắc cũng chuẩn bị nhập sắt về để làm sắt mái rồi đấy. Rồi để mai em lên xem. Lên khoảng hơn mét nữa là đủ mái. Số lượng để em nhập. Bóc tách cái số lượng này ra xong là bán cho bán nhé, xong là nhập cái xi ở bên này nó nọ nhập đã đủ rồi. Vật liệu đấy cơ bản là đầy rồi. Ôi ạ. Để đổ mái không trên trời xem nó làm thiếu thì em lại nhập lên ra xong. Từ đâu thì cứ cái kê khai mình nhập cái nước. Chắc ông sáng là không sửa. Vâng. Hello em à? Ừ, anh đang ở sửa. Ờ. Mới ra cho anh đây. Em điều tra rồi anh ạ. Con bé Tử Tiêu nó bỏ nhà đi cách đây tầm khoảng 6 tháng. Mà bây giờ nhiệm vụ của anh chính là trong 1-2 ngày tới này là anh phải tiếp cận được ông Sáng và kể cho ông Sáng nghe là anh đi tìm vợ. Vợ anh tên là Tử Tiêu. Được rồi. Bỏ nhà đi cách đây khoảng 6 tháng rồi. Khi đi mang một chiếc gùi theo. Được, cái việc này anh làm được. Nhưng anh còn phải ở đây làm đâu được không? Anh cứ làm tốt, đảm bảo tiền cho anh đầy đủ, anh không phải lo. Mà phải làm khéo vào đấy. Ông Sáng này tinh lắm ấy. Rồi, để anh. Rồi. Nhá, thế thì em đi về đi. Ok, cẩn thận nha.
Ừ, em à. Tình công việc ở công trường này đến đâu rồi anh? Thì nãy em nghĩ ra là sắp ra đổ mái rồi đấy. Thì đang bảo Cái đâu, chơi cái đằng kia đâu? cái số tác để mình áo anh bắt đầu để nhập về để làm sắp mái. Vấn đề đấy thì Trang cứ thống kê rồi. Thì trước anh mà bảo Trang thống kê rồi. Em cứ nhập về để cho anh công nhân làm. Còn về những cái vấn đề mà vật liệu gì thì cái Trang cứ nhập về cho em nhé. Em ơi rơi ra thiếu Đây đủ chưa? Đủ thôi. Rồi. Đấy vào thì cái gan nhé. Còn về cái phần cửa của khách hàng ấy thì bố trí gỗ trên cửa để cho công nhân làm để nắp cái phần cửa. có đủ không sẽ báo Trang nhập không gỗ. Phải toán để Trang nhập phần gỗ về cho anh nhé. Trang cầm cái bản vẽ cho anh. Mà ở đây thì có hai anh em rồi thì bây giờ anh nên sửa gỗ nhé. Hai em nó cứ ở đây làm cho giúp anh nhé. Anh làm nhé. Em vẫn nhập cái xi măng của tỉnh mình đây nhỉ? Dạ vâng. Nhập nhiều này em sẽ nhắc mọi người làm xong thì sẽ đẩy lại cho mọi người nhé. Vâng. Mà mọi người chú ý đến xi măng, tại vì điều này em nhập hơn nhiều, bán ra không các hộ đưa ra hơn nhiều. Cái này cứ đổ mái xong hay là lại lấy thêm.
là anh nay nghỉ à? Vâng, anh hôm nay nghỉ công việc anh. Em à? Anh trên là làm cũng được anh. Anh không có tay nghề anh ạ. Là thuốc. Anh à? Tôi muốn có chuyện này, muốn nói chuyện với anh một lúc. Anh à? Vâng. Thì từ hôm anh vào bây giờ thì anh làm công việc ở xưởng thì anh đã quen chưa? Và cũng quen rồi, tôi không đủ quen. Công việc thì anh làm tốt rồi đúng không? Mà anh tên gì nhỉ? Em tên là Học. Anh Học ở nhà đâu? Em ở xã. Vâng, anh làm kỹ càng như này là được rồi đấy anh ạ. Mà sao anh lại phải đi làm xa như thế nhỉ? Tôi đi làm xa thì có hai mục đích. Mục đích đầu tiên là tôi làm để kiếm thêm thu nhập. Mục đích thứ hai là tôi đi tìm vợ tôi. Vì vợ tôi cũng bỏ nhà đi nửa năm nay. Thế là làm sao lại cô ấy này bỏ gia đình đi anh? Nói thật với giám đốc như thế này là lúc trước đây thì tôi cũng không chịu khó làm ăn. Suốt ngày chỉ có hay đi cùng bạn bè rượu chè, tôi buồn chán tôi bỏ đi. Cũng do cả tôi hiểu tôi hiểu. Bây giờ tôi làm cái này thì tìm tôi
Anh thế là cô ấy của anh, cô ấy tên là gì và hình dạng như nào? Vợ tôi thì tên là Lý Thị Tiêu. Thế á? Thế cô ấy người hình cô ấy như thế nào ạ? Dáng người thì nhỏ, lúc đi thì có mang theo cái mùi. Vâng. Thế được rồi. Bây giờ thì không biết anh tìm được cô ấy ở đâu bây giờ. Mà anh cứ ở đây làm việc với công ty tôi. Vâng. Tôi sẽ tạo mọi điều kiện để anh đi tìm lại vợ của anh. Tôi sẽ cố gắng bằng mọi giá tôi tìm được cô ấy về. Thì cho tôi sự là rất là có lỗi với mình vợ rồi. Tôi chúc anh mau sớm tìm lại được người vợ của mình anh nhé. Anh cứ làm cái việc của mình đi. Sao anh ấy tìm vợ đây là Tiêu nhỉ? Chắc là trùng hợp thôi. Chứ hôm qua mà Tiêu đến đây thì anh ấy đã nhận ra rồi. Cái nào ấy thì kê luôn. Cái này nó trượt ra. Đến giờ nghỉ cái ấy. Thôi chị về đi anh nhỉ. Thế anh có thể tiếp tục ở đây có tí được. Nghỉ ông chủ ơi.
làm gì? Tôi tự đi được. Các anh tránh ra để tôi đi. Giờ đi đâu vậy? Sao? Tôi có quen các anh đâu. Thì lên lên xe, xe ngồi. Đi đâu mệt Bỏ thế? tôi ra, tôi tự đi được. Đi đâu vội em? Tôi có quen các anh đâu. Sao các anh lại chặn đường của chơi. tôi? Đây xe anh ngồi kèm nó đi đỡ mệt. Bỏ tôi ra. Lên xe em phải đi chơi. Nhiều đồ lặng Tránh thế ra này cho tôi đi. đi. Anh làm gì đây? Tránh ra cho tôi đi. Bỏ ra cho tôi đi. Các cậu làm gì đây? Các nạn người á. Chị Vân ơi, mấy người này ở đâu ra? Tôi không quen họ. Các cậu bỏ tay ra. Cậu làm gì đây? Thấy đi bộ cho đi nhờ làm gì đâu. Tôi nói các cậu không nghe à? Tôi báo không nghe lời các cậu em ơi. Em không quen họ đâu. Bỏ tôi ra. Các cậu bỏ tay ra. Hai người có đi không? Không đi tôi báo cảnh sát. Làm gì mà căng nghe? Có đi không? Thôi đi anh. Thôi đi. Gì mà căng thế? Nhớ ấy. Em có làm sao không? Em không sao gì ạ. Em cũng không biết họ là ai nữa. Em đang đi ở đây thì thấy họ chặn đường. Chắc mấy thanh niên ngáo ngủ mà. Em cảm ơn chị nhá. May quá có chị, không có em cũng không biết họ làm gì nữa. Không sao đâu. Mà em đi đâu ấy? Em đang định xuống quán mua ít đồ thôi chị ạ. Vừa mới thì thấy họ đi qua. Thôi, bây giờ em lên xe thì chở em đi mua. Thôi, chị cứ đi công việc của mình đi. Em tự đi cũng được, sắp đến rồi chị ạ. Em cảm ơn chị nhá. Thôi em đi đi. Vâng, em chào chị. Alo. Anh là ai đấy? Chị ơi em đang có tí việc nhá, thì em gọi lại. Alo bà chị. Gì đấy? Những người làm trò gì đấy? Em đi đâu mà đến đây mình nè. Em bảo Ok đây chị ơi. cái xe của tôi. Để anh đây bảo vệ em. Tôi không cần. Các anh làm trò gì đấy? Lần này lại trêu chọc con bé nào không biết. Sinh cái này đứng đây mình à? Anh làm trò gì đấy? Em đi có đâu con mà trai. đến mình nè em. Tôi có chồng con gì liên quan gì đến các anh? Các anh Anh đi số xa điện đi. thoại tối đường cà phê nhờ? Không có đâu. Anh đi ra đi để cho tôi đi về. Làm trò gì ấy? Thành viên mệt nhật. Không đùa đâu nhá. Đi ra đi. Xin cái số điện thoại thì Rồi anh có cứ gì lại đây, tối tôi lên đi gọi. Này, nước. Tôi không đùa với các anh đâu nhá. Anh đang làm gì đây? Có làm gì đâu. Anh tin là tôi gọi cảnh sát không? Làm gì ngày hôm nay đèn đấy nhở, căng đấy. Tự nhiên em đứng. Toàn đâu Mấy anh này anh ấy đến. Được rồi, thế để anh gọi cảnh sát này. thôi đi em ơi. Ngay mặt của các cậu ở trên con này. Không sao anh
Hiền thế. Giữa ban ngày ban mặt phải đi bắt nạt một cô gái. Ui, em sợ quá anh ạ. Lần sau mà có trường hợp như thế em cứ báo cảnh sát cho họ khác xử lý. Vâng, lúc đấy em hoảng quá nên là cũng không biết phải làm gì. May mà có anh đến. Không sao là tốt rồi. Em cảm ơn anh. Ôi, thì bây giờ em vẫn còn sợ quá anh ạ. Thanh niên bây giờ lạ thật đấy. Ở đây gần đấy có quán nước, anh em mình ra đây ngồi nước thôi thì cho em này có một miếng. Hôm nay cảm ơn anh nhé. May quá đúng lúc anh đi đến. Bây giờ em đi đâu cũng cần để ý một tí nhé. Dạ vâng. May quá chắc là bọn nó cũng đi rồi, không dám quay lại nữa đâu. Em uống nước đi. Em uống nước đi anh. Uống nước đi xong là tí bên kia anh đưa em về xong là từ mai đổ đi là anh sẽ đến đón em đi làm. Nào anh em mình cũng đi làm cùng công ty. Dạ. Thôi anh ạ. Tí nữa anh đưa em về hôm nay thì cho em đỡ sợ thôi. Từ từ ngày mai thì em vẫn có xe thôi mà để em tự đi cũng được anh ạ. Không đi thế thì phiền anh nhé. Không có gì đâu mà. Nó tiện đường. Thôi đi thế phiền anh. Có gì nếu mà không ấy đi đường mà em có việc gì xảy ra thì em gọi cho anh. Có việc gì cứ gọi cho anh nhé. Em uống nước đi. Ở đây có cái gáo để hút nước. Ở đâu? Bên này ạ. Đúng đấy. Đi thẳng này nhé. Trong này ạ. Vâng, để em vào xem. Không vào cái ấy à con? Không vào cái túi đóng mà trộn đường à?
Bọc nào con? Đấy, đúng rồi. Dạ, không ăn cơm nó đấy. Cái này có đường đâu, Thảo ngọt ngọt đâu. Cái này là 10.000 à? Con, ở đâu? Đó, bác cho ba ở bao ba chảy cho mình xử ra. Bà chảy ra, đây bà chảy đi đó. Đâu? Đấy, tao chẳng nhanh. Đây rồi. Xuống à? Xuống mấy? Đâu, em có anh rể, không có ý được ra hỏi.
Mà sao em đã đi thu hoạch sớm thế? Em đi sớm cho đỡ nắng anh ạ. À, mà anh thấy em đi thu hoạch sớm này là chắc cũng chưa ăn cái gì rồi đúng không? Em... Bây giờ anh chở em đi ăn nhé. Mà xong em cũng nên đi về thôi, cũng không nên đi thu hoạch nữa. Thôi, anh cứ để em đi thu hoạch. Bây giờ về em cũng chưa có việc gì làm mà. Thế à? Không sao đâu. Không thì để anh thử xem dưới này xem có ai có cái gì không để cho em đi thu hoạch nhá. Để tí nữa em ra ngoài đấy xem là có quả gì không. Hôm nay anh đến công trường à? Anh cũng định lên nhà em xong rồi anh đến công trường. Đợi giúp anh nhé. Hôm qua anh có đến công trường không? Anh có em ạ. Giờ công trường đang cuối năm rồi đấy, đang nhiều việc. Cái công trình còn đang bàn giao cho khách hàng nữa. Được chưa? Được rồi. Bây giờ em cứ ăn đi nhé, xong lát nữa là anh về hỏi các kinh doanh cho anh. Bây giờ mùa này các đang kiếm nhiều lắm. Mà các ấy làm được nhiều món em ạ. Gấc có thể nấu xôi nấu... Anh có biết làm Xôi ăn ngon.
bơm ở đây. Đây gọi là món gì ạ? Đây là phở đấy bạn. Đây là phở bò. Đây là thịt con bò. Em ăn nhé. Ngon. Anh cũng ăn đi. Nói xong đây sợ quá. Bà có nhà cái đây. Bà ơi. Con chào bà. Chào con. Bà ơi, nhà bà có in gấc này, bà có ấy không để con thu hoạch giúp bà? Đấy nó chín đỏ đấy, các con mua bà bán cho. Vâng. Nhưng mà cao này các con lấy làm sao, lấy kiểu gì? Cao Vâng. lắm. Đây có cái xào này chắc là bọn con hái được bà. Đấy có cái bao mà hứng thì con hái quả chín cái đầy trên kia còn mấy quả chín nó đằng cây. À vâng. Chỉ nhiều nhá bác ạ. Nhiều lắm. Cây đằng ngoài kia cũng nhiều lắm. Thế chỗ này bà lấy con bao nhiêu tiền? Con giá bao nhiêu, giá cho bà mấy chục thôi, vài chục, 3-4 chục thôi. Bà bán rẻ mà phải bán đắt đâu. Vâng, thì ra con đây gửi bà. Giờ xin nhá. Thế bác để cháu hái nhá. Đấy, ở đây hái nhá. Thì Vâng. bà đi ra quán tí. Ra Vâng. quán tầm mua cái vớ vẩn. Vâng. Để chúng con thử xem thu hoạch được không ạ? Rồi đấy xem thử xem mà có như cả còn mấy quả chín trên cao kìa. À vâng. Hái nó có nó không phải dễ đâu. Đây có cái xào anh ạ. Ừ, xem nào. Ơ, thế anh cứ đi làm đi để em thu hoạch cũng được. Thôi, cây gấc này nó cao như thế này, thế để anh thu hoạch cho em đã, xong anh đi làm. Như thế anh đi làm có muộn không? Không sao đâu. Những quả này là thu hoạch được rồi em này. Vâng. Anh được nữa không? Thôi không cần đâu. Anh đội đi. Anh đâu đi. Có sao anh nhỉ? Đó. Chín đẹp đấy nhỉ anh nhỉ? Ai gai của nó. Cẩn thận em ạ. Em ơi, ở ngoài kia kìa quả chín á. Anh bỏ cái này ra đi. Đây. Ui, quả này quả to lắm anh ạ. Đây có mấy quả luôn. Đó. Ở đây
Bây giờ em dần lên xong để anh hứng cái này xuống nhé. Anh hứng á? Có được không? Anh cẩn thận nhé, nó rơi vào người đấy. Em giật, anh cẩn thận nhá. Được rồi. Em sợ có anh lắm. Đầu thai. Ui. Cái sao này đây? Ui. Có được không anh? Được rồi em ạ. Ui, chín nhở? Chín. Vừa chín này, to đẹp chứ. Được, đấy bỏ đây nhé. Con thật đấy. Em cứ quan trọng. Anh cẩn thận nhá. Và đẹp lắm. Chưa? Được rồi em ạ. Nhá. Ấy. Cái này to nhỉ? Là chín đấy nhỉ. Anh bắt siêu thật đấy. Em cứ vượt lên anh bắt được. Em nhớ lốt quả này nhá. Rồi. Được chưa? Được rồi em ạ. Anh giật nhé. Mắt lên sao á? Ui. Vào trong này giật có chín kia nhá. Đi. Năm nay có nhiều quả chín. Anh đi đường này đi. Được chưa anh? Được rồi em ạ. Em giật nhá. Ừ. Để đây anh ạ. Đúng rồi. Sau này em phải có quả chín. Đây, quả này chín lắm. Ôi, quả này chắc phải qua bờ rào nhỉ? Đây sang. Cái này sang. Ôi thôi, anh trèo lên bẩn hết quần áo tí Không, còn đi em làm lên nữa. được mà. Thôi tí anh còn đến công ty mà. Để em lên cho. Em lên đi. À, em ơi để anh cào vào đây, kéo được đấy nha em. Tới không anh? Chắc là được đấy. Ô tới được. Để em lên tháo. Được rồi. Ừ. Được rồi anh ạ. Đưa anh cầm cho. Ở đây không xem là gì. Xuống. Ô, đây. Anh ơi mấy quả này cũng hái được rồi đấy nhỉ? Ừ, của đấy cũng được rồi đấy. Rồi mấy hôm nữa là ăn. Anh cắt cho em quả cao kia. Anh có tới không? Hay để em trèo lên? Thôi, không được. Không tới à? Được. Để em trèo lên rồi rào nhé. Cẩn đấy nhá. Rồi ạ. Anh đỡ quả này đi để em cắt lên nó vô. Wow. Cũng nhiều rồi đấy nhỉ? Món kia còn một quả nữa. Em đi ra đây. Đây cầm đó. Nhiều nhỉ anh nhỉ? Cây này nhiều quả đây. Quả đấy chín đấy.
cũng được. Còn cổ to không em nhỉ? Thế này cũng được nhiều đấy em ạ. Để em xếp vào gùi. Hít, quả này chín đẹp chưa? Cô này cũng ăn được rồi, chín. Ôi, thế mà cũng được một gùi đấy em ạ. Vâng, quả to anh nhỉ? Ừ. Đây. Bây giờ anh chở em đi bán nhá. Nhưng anh có muộn giờ làm không? Không, anh cứ chở em đến chỗ bán xong là anh đi làm cũng được. Đúng rồi. Nặng không em? Không, em đeo thử. Anh quay xe đi. Gây gốc mà được nhiều quả nhá anh ạ. Rất là nó nhiều quả. Còn quả to đẹp anh ạ. Đấy nhỉ, cái kênh 18 như thế này cũng giật lắm, xài lắm. Không ai bất rồi. Anh ơi, Sao em? cây 18 mà ở tận đâu? Có xa không để hôm nào em cũng xuống đấy cắt nhé. Ở đấy xa ở đây lắm em ạ. Chắc em không đi đến đấy được đâu. Em thấy cái anh vừa ở đây bảo là ở đấy nhiều này. Thôi, bán cái này đã. Vâng. Không nguyên nước. Cô lấy gốc. Ô, à. Cô đi mua gốc ăn. Vâng. Cô đeo khẩu trang này cháu cũng chưa nhận ra. Hai đứa đi bán gốc à? Thật. Em Cháu vừa đi hái một nó họ. cái kia các chị nhiều quá mà nên là hái cho tiểu tiêu đi bán. Đi để cho cô 3 quả. Vậy cô lấy quả này này. Điều tiền cô. Cô đeo khẩu trang nên là chắc là anh ấy không nhận ra. Nhớ được không? Nó thòn quá. Thấy nó.
mấy quả thì lấy xôi vậy, còn không lấy tiền đâu. của cháu khoảng 20 điều lắm. Rồi đi này cũng học được. Mấy quả gốc này cũng loan thì anh là Cô trả tiền thì em cứ cầm lấy đi. cầm nhà cho cô vui. Thế cháu bán hàng nhá, con đi về đây. Vâng ạ. Mà thế cô đi bộ xuống đây hả cô? Cái nãy cô đi với em, nên bây giờ em đã đi công việc, bây giờ cô đi bộ về. Thế để cháu chở luôn cô về. Ở đây mũ đây. Em ở đây bán nhá, anh chở cô về rồi anh đến công trường luôn. Dạ vâng, anh đi làm. Đi, chở cô nhé. Cho bán hàng nhá. Lấy quả nào? Hai quả này. Lấy hai quả này thôi.
đủ chưa? Đủ giấy, đủ máy. Đang để ngoài đâu đó. Đủ máy xong. Chia lên cái bàn chia này như cái gì? Sắp tới một chi đấy. Để lúc nào nó thông thoáng để đây bố mẹ đi quạt. Để ngoài. Để em được sắp tới lại cảnh với lại xin năm tôi bảo là để Nhà cái khó nhỉ. May mong. Tí em cho máy sang nữa, cái chỗ này và xanh nhé. Không anh ạ. Làm cái trong này cho nó làm. Còn đâu ạ? Cái này là đất để làm. Thôi anh ạ. Cái này tôi muốn tự tay tôi làm cho người bạn của tôi anh ạ. Anh ơi, tôi làm việc đi. À, Mai ơi, thế cái vợ anh thì đến đâu rồi? Và chưa thấy đâu tấm đâu ạ? Thế à? Anh, có ghế đây, anh ra đấy mà ngồi vào nào. Vâng, cảm ơn giám đốc nha. Tôi mới đến đây làm mà chưa quen nên là không biết tìm cô ở đâu được, nên là giám đốc ở đây giám đốc có quen biết thì giám đốc hỏi tìm hiểu tôi được. Vâng, thế được rồi, để tôi sẽ nhờ anh mấy anh em ở đây cho tìm kiếm giúp anh. Vâng, tốt quá là tốt. Vâng. À, Mai ơi, ở công ty tôi ấy, có một anh quản lý tên là Egan. Mà anh đã gặp anh ấy chưa nhỉ? Dạ chưa, cũng chưa được gặp anh ấy đâu. Thế được rồi, để tôi sẽ gọi bạn ấy đến đây. Bạn ấy sẽ giúp anh trong vấn đề mà tìm lại người vợ đấy. Vâng, như vậy tốt quá, cảm ơn giám đốc.
Em à? Em đang ở đâu ấy? Thế à? Bây giờ em có thể lên xưởng gỗ, anh nhờ em một chút việc được không? Thì em lên luôn nhé. Trang ơi. Dạ. Em ở đây không ạ? À, mà anh ơi, thế anh đến đây làm việc thì anh thấy công việc ở xưởng gỗ anh như thế nào anh? Dạ vâng, công việc ở đây rất tốt ạ, rất là phù hợp với tôi đấy. Vâng. Công nhân mấy anh em ở đây thì bố trí cho ăn chỗ nghỉ cho anh như thế là anh có thấy hợp lý không? Có, rất là hợp lý và ổn. Nếu mà tôi cũng không trực tiếp đến đây được liên tục ấy thì có vấn đề gì thì anh cứ nói chuyện với tôi nhé. Vâng, thế anh việc đi. Mới đến đây anh? Đây là anh học, anh mới đến làm. Có vẻ cũng làm tốt đây nhỉ? Anh ấy cũng làm được em ạ. Anh nhìn thấy các bạn rất làm được đấy. Nó chịu khó. Anh ấy đến đây làm nhưng mà anh ấy còn có một nguyện vọng nữa em ạ. Anh ấy muốn đến đây vừa làm rồi anh còn đi tìm lại người vợ đã bỏ đi một thời gian rồi. Tìm vợ cho anh ấy. Thì anh ấy cũng mới đến đây cũng chưa quen ấy, thì cũng nhờ anh em mình ở đây thì có biết thì
biết ai giống như người vợ đấy thì anh ấy nhờ anh em tìm giúp anh. Anh Ngọc ơi, nói lên này đây nhỉ? Anh em đi ra này. Ngồi đây. Ở đây. Anh Ngọc à, có giới thiệu với anh, đây là Edan, trợ lý của team mình. Edan thì làm chuyên đây làm bản bên xưởng gỗ này, nhưng mà lần này nhiều việc công ty quá nên là bạn ấy đã đi một cái công trình nữa. Giới thiệu với Edan, đây là anh Ngọc. Với là thử quan. Anh là Edan. trường ấy. Ngoài công việc của xưởng gỗ mình, anh ấy đến đây và cũng có muốn đi tìm lại người thân đã bị mất tích một số thời gian rồi em ạ. Thế vợ anh tên là gì? Và cô ấy như nào? Cô em tên là Tiêu, người nhỏ thôi. Thế anh có hình ảnh của cô ấy không? Hình ảnh thì chỗ này thì em không có. Nếu mà anh mà không có hình ảnh của người vợ của anh thì cũng rất khó tìm đấy anh ạ. Thôi em ạ, em cứ cố gắng xem là có những cái phương tiện ai nếu mà có cái hình dáng giống giống như thế thì em để ý để giúp đỡ cho anh học nhé. Vâng. Cảm ơn các đồng chí chú. Nếu mà để anh đi tìm có thông tin gì anh sẽ báo anh. Vâng, ok. Anh Ngọc à? Thế anh đã đi tìm người vợ của anh ấy ở đến đâu rồi? Tôi cũng đi tìm nhiều nơi lắm rồi, nhưng mà với tin tức thì Bây giờ thì thực ra thì cũng rất là khó tìm, mà anh cũng không có hình ảnh như thế thì rất khó. Thôi được rồi, bây giờ anh cứ làm việc tại xưởng gỗ này đi, thì chúng tôi sẽ cố gắng tạo điều kiện để tìm lại người vợ đó cho anh nhé. Bây giờ anh cứ đi làm việc đi, có thì chúng tôi sẽ cố gắng giúp đỡ anh nhé. Bây giờ quyết tìm lại người thân ở đâu? Thế nào vợ anh ấy có phải là Tiêu không nhỉ anh nhỉ? Mới đầu thì anh cũng với nghe em đấy, nhưng mà hôm nay anh với Thủ Tiêu lên đây thì anh cũng nhìn Thủ Tiêu mà cũng không nhận ra, chắc không phải đâu em ạ. Chắc là cũng cùng tên. Thì anh nghĩ là thế. Chứ Thủ Tiêu lên đây thì gặp anh ấy thì chắc là cũng phải nhận ra chứ em nhỉ? Để cái chỗ đấy để em làm cho. Thôi em cứ làm việc của em đi, cái trong gỗ ấy thì cứ để anh làm cũng được. Anh làm tại Thủ Tiêu phải không? Không có gì. Gâm gì nữa.
Chị ơi, làm cho em miến nộm với lại miến giò khuyến khích nhé. Hello. Tôi vào làm thủ tiêu để làm người tốt nhá. Rồi bây giờ phải mua đồ và nhịn nó ra. Không phải nữa mới dễ hành xử chứ. Các chú ở nhà thì phải để ý đấy. Không thì có chuyện gì xảy ra thì gọi tôi ở trong đấy không có sóng đâu. Rồi. Làm ăn cẩn thận đấy. Rồi. Được. Cứ xử bình thường thôi. Đi đông đông người một tí mới dễ hành động. Cái này không được ạ. Con bé Vân này nó đang bày mưu gì để nó hại Tình Kiều ấy. Cái này tí nữa mình phải đi theo nó đây. Đi vào trong nữa là Tình Kiều nó hại Tình Kiều ấy. Như này không được ạ. Con bé Vân này nó toàn chơi với bọn giang hồ thôi. Tí nữa mình phải đi theo nó. Còn bé Tình Kiều thì nó rõ là hiền này. Mà nó cứ lo vụ y tế để nó hại Tình Kiều. Của em bao nhiêu ấy? Chỉ thêm 44 với 100 nghìn.
Chị vào đây có việc gì đấy ạ? Chị rảnh chẳng có việc làm, chị vào đây chơi nói chuyện với em thôi mà. Em đang giặt quần áo à? Vâng ạ. Thế em cứ giặt đi. Thế chị ngồi ghế đợi em một tí nhá. Em cứ giặt đi. Đây, chị còn mua đồ ăn vào đây không? Tí nữa chị em mình ăn, nấu không ăn. Thế chị cứ ngồi ở ghế đi. Em có cái chòi này đẹp thế. Vâng ạ. Cũng mới làm chị ạ. Hoa đẹp thế nhỉ? À mà chị để đồ ăn vào kia nhá. Thôi chị vào đây chơi còn mua nhiều đồ thế. Chị mua vào đây không là chị em mình ăn. Mà chị chưa tìm được việc làm à? Chị chưa có chỗ nào nhận chị em ạ. À mà chuyện lần trước chị có nhờ em nói với anh Sáng ấy. Em cũng có nói rồi nhưng mà công ty anh ấy đủ người rồi chị ạ. Thế chị có đi xem việc ở đâu không? Chị cũng đi tìm mấy chỗ rồi nhưng mà họ không nhận em ạ. Khó tìm việc lắm em ạ. Bây giờ chị cũng chẳng biết làm gì nữa. Mà hôm trước em đi ngoài đường bị họ bắt nạt đấy thì cũng cảm ơn chị đã giúp em lúc đấy nhá. Không có gì đâu em ạ. Nhưng lúc đấy chị cũng chỉ dọa họ thế thôi chứ nếu mà họ quay lại bắt nạt chị cũng chẳng biết làm như thế nào cả. Nhưng mà cũng may chị có điện thoại để dọa họ để gọi công an nên họ cũng đi luôn. Cũng may ấy. Vì vừa lúc đấy thì chị đến đấy ấy. Chứ không thì chị cũng không giúp được gì cho em. Mà dù sao thì cũng cảm ơn chị. Không có gì đâu. À, mà em giặt quần áo đi để chị vào nấu mấy đồ ăn kia. Thôi cái bếp của em chắc chị không nấu được đâu. Chị có đun bếp củi bao giờ đâu. Nếu chị không quen bếp thì để đấy tí nữa em làm cho.
Chị cũng không biết bếp này nên là chị không biết nấu. Mà chị chỉ mua nấu tí chỉ rán lên xúc xích với lại khoai lang thôi em ạ. Em phơi lốt bộ của nó đã. Phơi xong vào nấu chị. Sao chị mua nhiều đồ thế? Chị mua vào đây ăn cùng em cho vui. Chị cũng chả biết mua gì đâu. Mua thứ này thôi. Mà bây giờ còn phải nấu những cái gì? Để em Em nhóm chỉ lửa dán nhá. cái này xong là dán cái này nữa là ăn thôi. Thôi, cứ để em nấu lửa. Chắc là chị cũng không dùng bếp củi bao giờ đâu nhỉ? Chị không biết nấu cái bếp này đâu. Thế chị ra ghế ngồi đi, để em làm nốt cho. Chị ở đây nói chuyện với em cho vui. Chắc là từ bé em nấu bếp này quen rồi nhỉ? Vâng, từ bé em cũng chỉ sử dụng bếp củi thôi chị ạ. Mà em không nhìn thấy bố mẹ chị bao giờ. Chị ở một mình hay ở cùng bố mẹ? Chị ở một mình thôi. Còn bố mẹ chị đi làm ăn xa rồi em ạ. Cảm ơn. Mà chị cũng không biết là bố mẹ em đâu. Em không có bố mẹ từ nhỏ rồi chị ạ. Em chỉ được một người nhận nuôi nhưng mà bà cụ cũng mất rồi. Thực ra em cũng không biết bố mẹ mình là ai cả. Em nấu ăn cũng khéo nhỉ? Em cũng không biết nấu nhiều đâu chị ạ. Chị chỉ mua đồ ăn sẵn ăn thôi. Nếu mà mình nấu được thì nó sẽ ngon hơn. Mà em nấu ăn khéo thế này nhỉ? Cả nào anh Sáng yêu em thế. Cũng chỉ là món bình thường thôi, có gì đâu chị. Chị Xem cái đĩa nhỏ bên dưới đó. Chị từ nhỏ thì chị chẳng biết nấu. Bố mẹ chị toàn cho chị tiền đi ăn thôi. Chị có bố mẹ yêu thương và bao bọc như thế cũng tốt mà.
đi nhanh mới được, biết ngay mà. Bé Vân nó lại vào đây rồi. Nhanh, lúc nào có sóng này, không phải nấu. Chị thấy từ ngày em vào đây bao nhiêu là cái đẹp cái trời, hoa hay các thứ nhiều. Mà thực ra chị hôm nay chị vào đây ấy thì chị cũng chỉ muốn là chị em mình thân thiện hơn thôi, chứ không muốn hiểu lầm như ngày trước nữa. Những chuyện nó đã xảy ra rồi thì thôi chị ạ. Chị cứ cố gắng để tìm mấy công việc làm ổn định cho mình thì như thế sẽ tốt hơn. Em thấy chị được ăn học có bằng cấp thì như thế sẽ dễ xin việc hơn, không như em. Thôi em cứ cố gắng lên. Bây giờ em có ánh sáng rồi, chắc chắn anh ấy sẽ tìm cho em một công việc. Em cũng không được học nên cũng không có bằng cấp gì. Khó lắm chị ạ. Ánh sáng anh có hẳn một công ty lớn. Bé Vân này, nó vào đây nó nói khác hẳn với lại so với con nãy ở dưới quán kia. Nó vào đây nó toàn nói tốt với Thủ Tiêu mà. Nó có nói giống như ở dưới quán đâu. Món này em chưa được ăn bao giờ. Đấy, chị đã ăn món này rồi. Mà hôm nào bảo em không đi ăn. Anh ấy cũng giúp đỡ em nhiều rồi. Anh ấy còn nhiều việc phải lo lắm. Thế hôm nào chị mời em đi ăn. Rất em phải ngon hơn em ạ. Thôi chị ạ. Không phải mời em đâu. Chị ăn đi. Em ăn đi. Nhưng mà không được, thế là không được rồi. Mình phải quay lại đấy. Bây giờ mình mà về ấy, còn mấy dần nó làm hại Thủ Tiêu thì sao?
Thưa bác. Vâng, đưa cháu lại vào đây. Cháu lại vào đây để hại tử tiêu phải không? Không phải thế đâu bác ạ. Chị ý vào để hỏi thăm cháu thôi. Cháu đừng có mà tin người như thế. Sao bác lại nghĩ về cháu như thế ạ? Không phải đâu bác ạ. Thôi tôi cho cháu đi về đi. Cháu ở đây rồi này cháu lại hại tử tiêu ấy. Chị Vân. Bác ơi không phải như thế đâu bác ạ. Chị không có ý thế đâu. Bác ơi, thực ra hôm nay cháu đi vào đây ấy thì cháu cũng chỉ vào đây để xin lỗi Tử Tiêu và nói chuyện với Tử Tiêu thôi, chứ để cho chị em cháu hiểu nhau hơn, chứ cháu không có ý gì đâu bác ạ. Thôi. Cháu không phải nói nhiều nữa. Bác quá hiểu về con người của cháu rồi. Cháu đi về đi. Bác này, sao bác lại đối xử với cháu như thế? Thôi Vân à, thôi cháu đi về đi. Bác ơi, bác cứ bình tĩnh đã. Chị vào đây cũng không có ý gì đâu. Không có bác cứ vào đây ngồi đã, đấy cho mình nói chuyện tiếp ạ. Tử Tiêu à, cháu đừng tin cái mẹ Vân này nữa. Bao nhiêu lần nó hại cháu rồi. Bây giờ mà cháu cứ tin nó ấy, thì rồi nó lại hại cháu mất thôi. Chị ấy cũng mới giúp cháu bác ạ. Thế được rồi, để yên để bác gọi điện cho con trai bác. Ở đây điện thoại này còn không có sóng nữa chứ. Thôi bác cứ vào đây ngồi đã ạ. Thôi Vân ơi, cháu đi về đi. Cháu vào đây là để xin lỗi Tử Tiêu thật mà bác. Chứ cháu không hại Tử Tiêu nữa đâu bác ạ. Cháu nói thật đấy. Không được, bây giờ cháu đi về đi. Đúng rồi đấy bác ạ. Đấy cũng không có ý gì đâu. Thôi bây giờ á, cháu nếu mà bây giờ cháu mà không về ấy, để bác về bác gọi con trai bác vào đây rồi. Bác đi về bác gọi con trai bác ấy. Bác cứ bình tĩnh đã. Cháu chưa này thì để bác về bác gọi con trai bác vào đây. Không sao đâu chị ạ. Chắc là bác cũng chỉ hiểu nhầm thôi. Chị cứ vào đến ngồi đi. Chắc là tại chị gây ra nhiều chuyện với em quá nên là bác ấy mới như thế với chị thôi. Không sao đâu chị ạ. Một thời gian nữa bác ấy sẽ hiểu và thông cảm cho chị thôi. Chị cũng không phải nghĩ nhiều đâu. Thì thôi, chắc chị phải đi về thôi chứ. Tí nữa bác về bác lại tách anh Sáng cũng đi vào đây thì lại không tốt cho cả em với chị. Vâng, thế không thì chị cứ về đi. Nếu mà có gì thì chị em mình lại gặp nhau sau nhé. Thì thôi chị đi về đây. Có gì thì chị em mình nói chuyện sau nhé. Vâng ạ, thì chị về nhé. Cái bà già đương nhiên lại xuất hiện ở đây, hỏng hết cả chuyện của mình. Hỏng đi tìm.
Cái trần này cứ để cho em nhé, em làm trần làm sao được? bây giờ tôi đi mua cả đây. Hả? Đây. Tất cả bây giờ cổ bụng của em bây giờ tay cao cao luôn. Wow ơi, cho vững vô nhá. Xi chắc đủ để làm cho Trinh nhỉ? Đủ rồi. Vâng. Thế có thiếu gì báo em nhé.
Mẹ à, mẹ nhà nhá, con đi làm thôi. Con đi làm à? Vâng. Thế con ngồi đây mẹ chờ đây con ạ. Có chuyện gì đấy mẹ? Con ngồi đây. Con à, hôm trước mẹ đi xuống quán ấy, mẹ gặp con bé Vân ở dưới đấy. Thì mẹ thấy nó gọi điện cho ai ấy, thì nó nói là nó lên kế hoạch để nó hại Tử Tiêu. Thì thực ra thì mẹ nghe thấy thì nó cũng không được câu răng thôi. Thế là mẹ đi theo con bé Vân lên ám Tử Tiêu con ạ. Thì mẹ thấy hai đứa nói chuyện với nhau rất là bình thường. Nó không giống như là con bé Vân nó nói ở dưới quán đâu. Thế là mẹ đi về nhưng mà mẹ cảm thấy không yên tâm. Mẹ sợ con bé Vân nó hại Tử Tiêu thì mẹ lại quay lại. Thì quay lại để mẹ đuổi con bé Vân về. Nhưng mà mẹ không đuổi được nó về. Mẹ bực mình lắm ấy. Thế nào mẹ gọi điện cho con thì lại không có sóng. Vâng mẹ. Mấy hôm trước thì con nghe Tử Tiêu cô ấy đã nói là Vân cũng nhờ cô ấy để xin vào công ty nhà mình làm việc mẹ, nhưng con không nhận đâu mẹ. Và con cũng đã cảnh cáo cô ấy rồi, đã không cho cô Vân đến gặp Tử Tiêu rồi mà cô ấy vẫn còn đến gặp Tử Tiêu nữa. Thôi mẹ, bây giờ con lên sửa gỗ một lát, xong là con vào trong nhà Tử Tiêu rồi bảo Tử Tiêu cẩn thận với lại Vân, chứ để Vân cứ lúc nào hai Tử Tiêu như thế không được. Mà cô ấy cưới đi cụ về như thế mà không chức nào được đấy mẹ. Thế bây giờ con đi làm thì xem là con vào luôn chỗ Tử Tiêu nhá. Vâng. Con bảo Tử Tiêu phải cảnh giác với mấy Vân đấy. Không có Tử Tiêu cứ hiền lành quá rồi đâm ra là để cho con bé này đứng bắt lại. Vâng. Thế con đi làm đi. Thì bây giờ mẹ cũng đi xuống quán mẹ mua ít đồ về cho thợ. Thợ người ta làm nhưng mà người ta cũng vất vả. Thế là mẹ cứ mua nước mua cho anh em công nhân làm nhé. Con đã đi làm đây.
Nếu mà em mấy làm Bác đây. Trang à? Vâng. Hôm nay cháu không đi làm ạ? Hôm nay cháu nhà có tí việc nên là cháu xin về sớm. Thế à? Vâng. Bác đi mua đồ à? Ừ. Bác đi mua đồ. Các bác đi với ai? Bác đi bộ. Đi bộ mình ạ? đấy 38.000 đấy. Thế em Em đến lần trước. Ừ. Của cô đeo cô. Cô hay một tháng rưỡi chưa? của em 38 thì sao? Cháu về luôn chưa? Bây giờ cháu về có thể không chơi thích đâu. Vâng. Alo, chiều nay tôi nghỉ buổi họp nhá. Alo. Đấy, tiếp tục bây giờ đăng ký được nhỉ?
làm cho em cái lò chõ một xôi em ạ. Anh làm bằng gỗ à? Ừ. Cái này là bằng cái gốc của cây cọ. Thế ạ? Được nhá anh nhỉ? Cái này thì sôi được nhiều lắm nhỉ? Đây, em sẽ cho gạo vào đây rồi sôi. Anh làm ở trên xưởng á? Cầm anh làm trên xưởng anh cầm về đây cho em. Trước thì anh thấy em đi hái gấc ấy, cho nên là anh đi em sẽ sôi gấc, cho nên là anh sẽ làm cho em cái này. Đẹp nhá anh nhỉ? Cho này cho em nhá. Vâng, anh thử lên sàn cho khỏi bẩn nhá. Đẹp thật đấy. Mà em đang làm cái gì đấy? Em phải đi che để làm cái nhà tắm ở phía bên kia ạ. À thế à? Vâng. Đây Hôm xem. nay anh có đi làm không? Không có, nhưng mà anh chưa. Một lát nữa anh đi. Anh rộng vào đây không có mặc quần áo đấy. Để em làm thôi. Anh vào đây. Không sao đâu, để như anh xem nào. Em làm như nào? Em định không cột ở đây xong rồi làm ra đây anh ạ. Làm ở đây á? Vâng, ở chỗ này cũng tiện nước luôn. Ừ, đây nó có đường nước ở đây rồi đúng không? Vâng. Nhưng mà em làm như này thì có thể hơi nhỏ không? Thôi có một mình em không cần rộng đâu anh ạ. Như thế này nhá, bây giờ anh sẽ san cho em nó san rộng vào trong này một tí nữa nhá. Xong anh sẽ san bằng này cho em. Như thế Cái làm nó rộng cái nhà tắm ra. Chứ chỗ này thì em sẽ để đồ trên này. thì luôn cả chậu ở đấy à? Ừ, để chậu với lại xà phòng tắm dầu bộ đầu như thế đấy. Mà thôi cô bản đất anh với cô uống nước đi để em làm cũng được. Đưa anh làm cho. Nhưng mà như thế bẩn hết quần áo của anh đấy. Không sao đâu. Anh về uống nước đã. Thôi, để anh làm luôn cho. Thế để em về cắt mấy cây tre anh ạ. Em cắt che làm cọc cũng được. Em đã đo chưa? Em đo rồi. À. Đây là cái cột đấy em. Vâng ạ. Có 2 cái ạ. À. Để em lấy. Đấy à, em cắt xong 2 cột rồi đấy á. Vâng ạ. Đây chôn cho. Thôi, để em làm. Em để cô nốt như vậy đấy nhá. Sáng nay anh đến xưởng gỗ à? Ừ, anh đến xưởng gỗ rồi. Hiện anh cầm luôn lên cái cho gỗ cho sôi cho em.
Được chưa? Chút đấy được chưa? Em đào sâu tí. Đào sâu một chút nữa. Ở đây mình tôi thấy là được rồi đấy. Được chưa? Sâu tầm đấy được rồi đấy. Tầm Đi vào nhà bác chơi đã. Làm lại cái biết rồi bác. Bác đang có thợ làm đó ạ. Thế công việc của cháu ở trên xưởng nào? Cháu quen rồi nhiều bác ạ. Không, tại vì là cũng mới đi làm đấy là chưa quen, nhưng bây giờ là đây là sao phát tính thức đấy. Cháu không biết. Cháu cũng đâu đi chụp hạt không? Thế bố mẹ cháu thì làm gì? Dạ, bố mẹ cháu thì làm là buôn bán thôi ạ. Mẹ cháu thì làm là chuyên bán hoa quả. Thế nhà cháu thì được mấy anh chị em? Nhà cháu có 2 chị em. Chị cháu lấy chồng được xa lắm. Thế cháu đã có người yêu chưa? Cháu thì cháu chưa có người yêu. Cháu vừa mới học ra trường ấy. Còn trẻ nên là mới bắt đầu công việc. Thôi bây giờ lại tuổi các cháu còn trẻ thì cứ ổn định công việc đã, xong rồi đến lúc về tìm được một mối ai mà chính trạng thì cuộc sống của mình sau này là hơi vất vả. Vâng, cháu thì có 2 chị em nên là cũng muốn tìm kiểu ai ở gần một chút á, để sau này đỡ đần bố mẹ cháu, chứ không ông bà có mỗi mình cũng thương. Thợ ở dưới này có kịp làm xong 2-3 hôm nữa xong không bác? Nếu mà 2-3 hôm nữa thì chắc là cũng không sao đâu cháu ạ. Thế nhưng mà nếu mà ở trên công trình kia mà cần thiết thì tôi cứ cho thợ về trên đấy làm cũng được. Bởi vì nếu mà không về trên đấy làm thì là không kịp tiến độ cho khách hàng ấy. Được. Từ gần Tết rồi khách hàng cũng đang hỏi mới đổ máy xong thì chắc cũng khoảng 2-3 hôm nữa là lên tầng. Tự vì là bây giờ nhà đây cũng là buổi sáng mà thì thôi thì mình dừng lại làm sau một chút cũng được. Vì bác cũng vẫn còn nhà dưới nữa. Bác còn nhà dưới kia nữa. Thì nhà dưới đấy bây giờ bác vẫn không thì bác đi vào bác đi lại thôi. Bây giờ có mỗi 2 mẹ con mà bây giờ anh Sáng ở trên này và bác ở dưới đấy thì bác cũng buồn. Nên bác ở trên này bác ở từ sáng thì 2 mẹ con nó vui.
cũ của bác có ở gần đây không ạ? Không, nhà cũ của bác ở đây cách đây xa đấy. Vì là cách xa quá cho nên là sáng mua cái căn nhà này nó gần xưởng gỗ. Thì cái nhà này bác mới lên đây ở kìa. Sáng thì bác mới mua thôi mà. Thì là mua để gần xưởng để đi lại cho nó đỡ vất vả. Không có ở dưới nhà cũ thì đi lại xa xôi quá vất vả. Mua về là mình tự sửa sang lại kia là bác. Đấy, là bác là sáng là mới sửa sang lại hết đấy. Sửa sang lại cái nhà này này. Đúng muộn rồi. Tôi trở sinh viên trở đi về trước điện nha. Hôm nay nhà cháu có cái việc. Thế cháu về nhá. Thế thi thoảng được nghỉ thì này qua đây chơi nhá. Dạ vâng. Mình đang ở nhà bác không rồi. Vâng. Sáng nhà bác đi làm suốt ngày ấy. Dạ. Hôm nào được nghỉ cháu lại vào chơi với bác. Thôi bác về đi. Đi về đi. Cháu về nhá. Dạ vâng. Để đo thì cái này để nó làm cái cả không ạ? Thế anh cắt một cái thôi, để em ra kia lấy cây gỗ vào. À thế à? Ở ngoài kia còn một cây à? Rồi, lần trước anh làm cái tròn này vẫn còn. Ừ, Em mang vào xem có được không nhá? Em cầm vào đây cho anh. Đấy em, cái đấy à? Thì cái đấy chắc là vừa đấy. Thẳng nha. Để cắt cây này đã. Em đo xem nào. Em biết là nó còn đấy. Thừa cắt đoạn này đi em ạ. Để em cắt đã. Em cắt luôn cây này. Ai của anh? Đem về nha. Rồi anh còn đất thôi. Anh ngồi đây. Thôi, để anh làm nốt đã. Cái này anh đo chưa? Đây rồi em, đến đây. Em mang vác bọn đấy ra cho anh.
giải cây ngang nữa là được anh nhỉ? Ừ, mình cắt cây ngang nữa là được. Anh đóng đinh hay buộc dây thép thì anh nói. Anh cầm cả đinh với dây thép luôn đây cho anh được. Vâng. Anh lấy dây thép à? Được rồi để nha. Đóng cái đinh cái đầu này đã. Cho ra ngoài cho anh nhé. Đưa em giữ cái đầu này cho anh nhé. Có phải dịch lên không anh? Thôi, cầm đấy nha rồi. Rồi, em sang đầu bên kia nhé. Vâng. Đánh buộc dây thép đã. Em về cắt cái chai sàn này nhá. Ừ, em cắt cái chia sàn cho bạn được 1m2 em nhé. 1m2 ạ. 1m2. Được chưa? Được rồi. Cái này bổ ra đó. Cái gì để làm đôi thôi nhỉ? Đây nha. Em đợi ra rồi. Thôi đấy, bổ nốt cho. Thế thì em ôm thì chia ra nhé. Ừ, em học anh cái đấy ra.
đặt xem nào. Ở trong kia vẫn còn không? Còn em ạ. Để em ôm cho. Ừ, em giúp anh bê ra đây nốt. Anh ở đây rồi. Đâu lên đổ đi. Đưa em không? Đủ rồi đấy. Lấy 2 cái à? Cái túi đây không để không?
đổ bên trong nữa nhỉ. 3 giây thôi nhỉ? Ừ. Được rồi. Mà chặt luôn cái nứa ở đây em này cho nó quang. Chặt luôn cây này về mình đan luôn. Được. Đang xem. Chặt mình đan trên luôn. đây nhá. Vâng. Bổ ra. Anh ngồi uống nước đã. Không, anh làm luôn đâu. Go!
Anh mang ra đây này. Khám đây chứ. Đúng em không? Anh để đấy chặt đấy. Được đấy. Cái nào mà cứ nói cho em. Em chuyển lên đây cho. Anh ra chỗ này cho nó rộng. Được rồi. Ở đây đặt được ạ. Em đi đập đi nhá, để anh đan cho. Có thể cắt một cái lan nữa anh ạ. Để anh làm cho. Em cứ ngồi em đập đấy. Có chứ, để anh đan thôi. À, em ơi. Dạ. Sáng nay anh thấy mẹ nói chuyện là bảo là mấy hôm trước Vân có vào đây gặp em à? Vâng anh ạ. Chị ấy cũng có vào đây gặp em. Mà bác gái gặp chị ấy ở đây thế là bác mới đuổi chị ấy về. Nhưng mà thật ra chị ấy vào đây không làm hại gì em đâu anh ạ. Lần trước chị ấy còn giúp đỡ em nữa. Vân cũng không phải là người tốt đấy anh. Thôi, tốt nhất là em cũng không nên gặp Vân nhiều em ạ. Mà từ ngày chị ấy bị cảnh sát bắt nên là em thấy chị ấy cũng có thay đổi rồi anh ạ. Lần trước em đi mua đồ xong rồi gặp hai thanh niên bắt nạt em, xong đúng lúc đấy chị ấy đi đến, xong chị ấy còn giúp em nữa. Thế á?
Nhưng mà anh cũng không muốn cho em gặp Vân nhiều đâu em ạ. Cô ấy đã biết bao nhiêu lần làm hại em rồi. Em biết là anh lo lắng cho em, nhưng mà chị ấy cũng không có ý xấu gì. Mà thôi, em sẽ để ý hơn anh ạ. Mà anh cũng đang nói chuyện với Vân rồi đấy em ạ. Anh cũng bảo cô ấy rồi, từ giờ đấy không được gặp em nữa, nhưng mà sao cô ấy vẫn vào gặp em như thế nào nhỉ? Thì do hôm đấy chị ấy giúp đỡ em nên chị ấy mới vào đây thôi. Nhưng mà thôi được rồi, em cứ phải để ý đến Vân nha em nhé. Anh thấy mẹ nói như thế thì anh cũng lo lắng cho em lắm. Vâng, em biết rồi anh ạ. Để ý cô ta em ạ, chứ anh thấy Vân cũng không tốt đâu. Cái viên đá này của em vỡ mất rồi. Vỡ rồi. Thì em lấy cái khác. Em lấy viên khác không? Cái này anh đang Để em khiêng nhé. không cần đâu em ạ, em cứ làm đi. Em đi cẩn thận nhé.
Được, em cho anh cái năng này. Em để đây nhé. Ừ, cứ để đây cho anh. Còn một bước nữa em ạ. Còn một bước nữa em ạ. Anh ngồi uống nước đi. Ừ, đây. Em uống đi. Anh đang từ thứ đất. Hai phút rồi. Đây còn đứng. Rồi, ra nước nữa em ạ. Anh đặt trên đó. Ừ, Tuấn ở đây. Được chưa? Được rồi. Thấy Anh buộc lấy rồi. cái dây thép ở trên
Dạ, mời bác nha. Trên một đoạn. Đây. Khiêng bước kia ra. Được. Được rồi. Có bước kia ra luôn không nhỉ? Vâng. Bên này đi rồi đi anh. Được rồi em ạ. Buộc rồi đúng không? Vâng. Giữ đi. Rồi em ạ, cho nốt kim kia vào đây. Được rồi, đánh về lấy cái lẹp đó nhá. Vâng, cái lép em để ngay góc rồi. Anh chị ăn. Cái đinh này. Ừ, được. Được chưa? Để anh buộc cho. Được rồi anh ạ.
rồi em nhỉ. Này, được. Đi nhá. Con lại làm cái gì? Con này để làm cửa cũng được em. Em ơi, có chuyện này anh chút có nên nói chuyện với em không? Có chuyện gì đấy anh? Ở trên xưởng gỗ của anh cũng mới nhận một người vào làm việc. Anh ấy cũng đang vừa làm rồi ở công ty xưởng gỗ rồi anh còn đi tìm vợ nữa. Mà vợ anh ấy cũng trùng tên với em. Anh đắn đo lắm anh mới nói chuyện với em. Mà lần trước anh đưa em đến xưởng đấy, đợt đấy anh cũng đã vào làm rồi đấy. Em có thấy anh hay không? Thật ra lần trước em đến đấy em cũng có nhìn thấy một người nhưng mà em không nhìn thấy mặt anh ấy anh ạ. Em cũng không biết đấy có phải là người chồng của em không nữa. Nhưng mà anh đấy vào làm có làm ảnh hưởng gì đến công ty của anh không? Không em ạ. Anh ấy đến làm việc rất chăm chỉ. Nhưng mà em nghĩ đấy chỉ là dáng người giống nhau thôi. Tại vì chồng em, anh ấy không chịu khó làm ăn như thế đâu. Mà hay bây giờ em có thể xuống xưởng gặp anh ấy cùng với anh được không? Không sao đâu ạ. Em cứ xuống xưởng rồi gặp anh ấy xem như thế nào. Có phải anh ấy là người thân của em không? Nào nếu mà đấy là chồng của em, anh ấy mà biết em ở đây thì anh ấy sẽ không để cho em sống như thế đâu. Mà nếu bây giờ em đến đấy mà gặp anh ấy mà đúng là chồng của em thật, thì anh ấy biết chỗ ở của em chắc chắn anh ấy sẽ không để cho em yên đâu. Bởi vì em biết tính của anh ấy. Mỗi lần đi chơi với bạn và uống rượu say về, anh ấy toàn đánh em thôi. Giá như anh ấy mà thương em bằng một nửa của anh thương em thôi, thì chắc cuộc sống của em cũng không như thế này đâu anh ạ. Nhưng mà anh thấy anh ấy bây giờ cũng làm việc rất chăm chỉ mà em. Thôi, em cứ xuống đi, xong là gặp anh ấy một lần. Nếu đó là người chồng của em thì em cũng rất tốt cho em thôi. Nếu như em gặp anh ấy mà anh ấy không thay đổi thì nó sẽ không tốt cho em một tí nào anh ạ. Nhưng mà lần này anh thấy anh ấy làm ở xưởng gỗ của anh thấy anh cũng làm rất chăm chỉ em ạ. Và em cũng nên tìm anh ấy và nói chuyện. Nếu đúng là người chồng của em thì em cũng nên dứt khoát với anh ấy đi.
chứ anh thấy anh ấy vừa làm vừa đi tìm người thân như thế thì cũng vất vả cho anh ấy đó. Mặc dù anh cũng rất thương em, nhưng em không nên nói chuyện với người chồng cũ của em. Thế bây giờ em sẽ đi tìm anh. Em xuống đấy, nếu như đấy là người chồng của em thật thì em sẽ khuyên anh ấy đi về và không phải tìm em nữa. Như thế em sẽ không muốn anh ấy làm ở công ty của anh đâu. Em sợ sau này lại ảnh hưởng đến công ty của anh. Em biết anh ấy sẽ không dễ dàng thay đổi thế đâu anh ạ. Thôi được rồi, bây giờ em cứ đi thay đồ đi, xong mà anh sẽ đưa em xuống xưởng. Thế anh uống nước đợi em nhé. Em đi thay đồ đi. Hôm nay anh đi học xe vào đây à? Đường này bây giờ đi xe được anh.
vào gọi anh học ra đây nghe nhờ chút việc. Học ơi. Thì sao đây mà? Em là yên tâm, nếu mà anh ấy đúng là chồng của em thì Có cái gì đâu. anh học ra đây à? Vâng, chào anh, có việc gì đấy? Anh à? Tiêu à? Đây có phải là chồng của em không? À, anh ơi, anh đã bỏ khẩu trang xuống cho anh xem một chút. À, dạ. Không phải em ạ. Đây không phải là chồng của em. Chắc là anh tìm người. Anh học thì đây không phải là của anh, phải tức là Nhưng mà sao em nhìn thấy anh quen thế? các anh nhìn nhầm. Em gặp anh ấy ở đâu rồi em ạ? Em cũng quen với anh học nhỉ? Chắc tôi nhìn nhầm nên Em có nhìn thấy anh ấy một lần rồi nhưng mà em không nhớ. Em à, thế có phải là người chồng của em không? Không anh ạ, anh ấy không phải chồng của em. Nhưng mà em nhớ rồi. Anh ấy là bạn chị Vân. Anh ấy có đi cùng một người bạn nữa vào ngôi nhà của em đang ở anh ạ. Đúng là anh ấy rồi. Anh học à? Anh quen cả với Vân cả. Vân có phải Vân người béo không? Vâng, đúng không? Cô ấy là cô Vân. Người cũng gặp với anh. Thế anh quan với Vân thì anh đến công ty tôi có mục đích gì? Thực ra tôi đến công ty làm không có mục đích gì cả, chỉ mục đích của tôi là kiếm tiền. Thì là trong cái khoảng thời gian mà tôi đi tìm vợ ấy là khoản tài chính của tôi rất là khó khăn. Còn tôi quen với Vân là trong cái thời điểm đấy là tôi đang đi tìm vợ. Thế là cũng có gặp và làm quen với Vân thì trong quá trình mà đang thiếu vốn đấy thì cô ấy đã giúp đỡ tôi về một số công việc. Còn đến nhà bạn này thì có 1-2 lần tôi có đến nhà bạn này. Cảm ơn rồi, cảm ơn mình của tôi nhá. Bởi vì là từ ngày Vân bị cảnh sát bắt tôi đến rồi tôi không có liên lạc gì với Vân cả. Tôi cũng không có làm việc gì với Vân. Xin cảm ơn mình của tôi. Thôi được rồi, cái việc này ấy, thì anh phải để tôi kiểm tra lại nhá. Bây giờ anh ấy không còn liên quan gì đến Vân nữa thì tôi mới để anh lại công ty làm việc được. Thì còn anh mà vẫn liên lạc đi làm với Vân thì tôi sẽ cho buộc anh một công việc luôn. Tôi chắc chắn là giám đốc sẽ yên tâm của tôi không có liên lạc với Vân nữa. Giám đốc ơi, giám đốc đừng có đuổi việc tôi nhé. Bởi vì nếu mà giám đốc mà đuổi tôi bây giờ nhá thì tôi cũng không biết ở đâu. Còn tôi hứa với giám đốc là từ giờ thì là tôi cũng sẽ không làm việc với Vân nữa. Bởi vì làm một việc tay trái như thế thì tôi cũng không muốn làm. Và nếu mà tôi có làm thì con tôi mà biết thì chắc cô ấy cũng không đuổi với tôi đâu. Tôi được rồi. Ai gan à? Bây giờ nhé, em điều tra giúp anh xem cái mối quan hệ của anh học với lại Vân như thế nào. Nếu mà tôi mà biết anh vẫn quan hệ với Vân như thế thì tôi sẽ không cho anh làm việc ở công ty nữa đâu. Tôi hứa với giám đốc. Thôi được rồi, bây giờ tôi sẽ cho anh ở lại xưởng để làm việc. Nếu mà anh còn làm việc với Vân nữa, tôi sẽ không cho anh làm việc ở xưởng này nữa đâu. Dạ vâng. Tôi sẽ mời anh ra khỏi công ty luôn. Vâng, cảm ơn giám đốc. Em hứa mọi thứ giám đốc công ty của tôi. Thế được rồi, bây giờ anh cứ đi vào làm việc đi. Dạ vâng. Đi ra. Bây giờ nhé, anh học có nhiều rồi thì em cố gắng để ý được anh học với anh nhé. Thì cứ để cho anh ở đây em xem thế nào nữa. Rồi việc đấy anh cứ giao cho em. Em cứ để ý đến anh học với anh nhé. Chứ anh thấy người của Vân ấy thì không tốt đâu. Mà em cứ để ý đến học với anh. Bây giờ em cứ vào làm việc đi. Anh sẽ đưa chỉ tiêu về nhà. Có anh, chào anh nhé. Tôi
uống nước nhé. May quá, hôm nay anh cũng đưa em đến xưởng gỗ mới biết anh học là người của Vân này. Lần trước anh ấy cùng với một người nữa vào đàn em anh ạ. Vâng. Dạ vâng, cảm ơn chị. Nhưng mà anh vẫn phải để ý nhé. Vấn đề này thì anh sẽ để ý vào dây gam, sẽ để ý cho anh học. Em uống nước đi. Dạ vâng, anh muốn đi ạ. Nhưng mía ở đây ngon nhỉ anh? Ngon lắm em. Uống nước xong mà anh đưa em về nhà nhé. Vâng ạ. Mà nhìn anh học thì cũng thương anh nhỉ? Anh ấy thấy thương, không biết người vợ anh ấy như thế nào mà anh ấy cứ lăn lộn đi tìm như thế. Mong là anh ấy sớm tìm được vợ của mình. Không, em uống nước đi. Vâng ạ. Em uống đi. Vâng ạ. Mà may quá em ạ, người vợ mà anh học anh ấy tìm không phải là em. Mong là anh ấy sớm được sớm tìm thấy vợ này.